Câu chuyện tình cảm trong thơ của Lý Thanh Chiếu và kịch của Triệu Lệ Dĩnh. Em có biết không, em có biết không, phải xanh béo đỏ gầy. Những lời văn uyển chuyển của Lý Thanh Chiếu đã biến thành tình yêu sâu đậm giữa Thịnh Minh Lan và Cố Đình Dã trong thời loạn lạc trên màn ảnh. Từ một cô con gái của một phi tần bị bỏ rơi trở thành một người phụ nữ anh hùng trụ cột gia đình. Vai diễn Thịnh Minh Lan của Triệu Lệ Dĩnh đã phá vỡ xiềng xích phong kiến bằng sự nhẫn nại và trí tuệ của mình. Và tin tức về cuộc hôn nhân của cô với Phùng Thiệu Phong bên ngoài vở kịch đã khiến mối tình kéo dài ngàn năm này nở rộ trong hiện thực. Bộ phim và truyền hình chuyển thể từ thơ của Ly Kiên Gia. Em có biết không, em có biết không, phải xanh, phải đỏ, phải gầy. Câu thơ trìu mến này xuất phát từ bài thơ thời Tống Ê Như Mộng Linh. Đêm qua mưa thưa, gió mạnh ê của Lý Thanh Chiếu. Bức tranh đồng thời tượng trưng cho câu chuyện tình yêu khó quên giữa Thịnh Minh Lan và Cố Đình Dã. Trong bộ phim truyền hình Ê Minh Lan truyện, câu nói này đã trở thành biểu tượng của tình cảm, khiến người ta cảm nhận được tình yêu sâu sắc và bền bỉ. Câu chuyện của Thịnh Minh Lan và Cố Đình Dã. Minh Lan truyện lấy diễn xuất tuyệt đỉnh của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh làm cốt truyện chính. Khắc họa tinh tế quá trình trưởng thành của Thịnh Minh Lan và Cố Đình Dã. Bộ phim này không chỉ là câu chuyện huyền thoại về cuộc đấu tranh của phụ nữ dưới chế độ đạo đức cổ xưa mà còn có cùng mục đích với truyền thuyết Lục Trinh do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai chính. Thịnh Minh Lan sinh ra trong một gia đình quan chức nhưng bị bỏ rơi. Là một đứa con gái không được cưng chiều, bà thường bị cha và các chị gái khinh thường và đàn áp. Cuộc sống của bà đầy rẫy gian khổ. Tuy nhiên, Thịnh Minh Lan dựa vào sức sống bền bỉ và trí tuệ, cuối cùng đã phản công và trở thành nhân vật chủ chốt ảnh hưởng đến vận mệnh của gia tộc. Cố Đình Nghiệp, một người đàn ông có địa vị cao nhưng tính tình nóng nảy, đã quyết định gia nhập quân đội vì gia đình thay đổi và phải di dời, và cuối cùng đã tạo dựng được tên tuổi trong doanh trại. Khi thành đạt, ông trở về quê hương và kết hôn với Thịnh Minh Lan. Sau khi trải qua nhiều gian khổ, cuối cùng hai người đã có được cuộc sống hạnh phúc. Mặc dù quá trình này đầy rẫy những khúc quanh, nhưng cái kết của chúng lại rất đẹp và mang lại cho mọi người nguồn cảm hứng sâu sắc. Diễn viên và cuộc sống tình cảm. Minh Lan truyện đã thu hút được nhiều sự chú ý trước khi phát sóng. Chủ yếu là nhờ sự đóng chung của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Trong phim, các nhân vật họ thủ vai có mối quan hệ tình cảm sâu sắc, và ngoài đời, họ thậm chí còn trở thành vợ chồng. Đã thu hút sự quan tâm lớn của cư dân mạng. Bộ phim chính thức ra mắt khán giả vào năm 2018. Nội dung tuyệt vời và diễn xuất tuyệt đỉnh chắc chắn sẽ mang đến bữa tiệc thị giác và cảm xúc cho khán giả. Ngày 16 tháng 10 năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tuyên bố kết hôn. Mặc dù cả hai đã nhiều lần bị truyền thông phát hiện hẹn hò trước đó nhưng tin vui bất ngờ này vẫn khiến mọi người vô cùng sửng sốt. Khi thông báo tin tức trên Weibo, cư dân mạng đã gửi lời chúc phúc và bày tỏ sự nhẹ nhõm, vui mừng khi Dinh Bao tìm được tình yêu đích thực. Triệu Lệ Dĩnh sau khi ly hôn dường như đã mở ra kinh nhâm và kinh đô. Giá trị tài sản ròng của bà bắt đầu tăng nhanh chóng, đạt tới con số 4,2 tỷ đô la. Điều thậm chí còn đáng ngạc nhiên hơn là chồng cũ của cô, Phùng Thiệu Phong cũng đã trải qua sự thay đổi hoàn toàn. Bố siêu đẳng. Để tôi nói cho bạn biết, cốt truyện này thực tế hơn nhiều so với những bộ phim thần tượng mà cô ấy đóng. Nói về Triệu Lệ Dĩnh. Bộ phim mới Y Hoa Hướng Dương của cô vẫn chưa chính thức ra mắt, nhưng chỉ cần một vài tin đồn cũng khiến mọi người háo hức mong đợi. Tại sao bạn lại nói thế? Tất cả là vì ba chữ Y Triệu Lệ Dĩnh. Giờ đây đã trở thành bảo chứng cho thành công phòng vé và đồng nghĩa với lượng người xem. Ai có thể nghĩ rằng cô bé xuất thân từ vùng nông thôn Hà Bắc, trông có vẻ quê mùa lại có thể phản công và trở thành nữ anh hùng quyền lực như ngày hôm nay. Thành thật mà nói, Triệu Lệ Dĩnh là người có sức bền bỉ rất lớn. Ở tuổi 15, cô vẫn chỉ là một đứa trẻ chỉ biết làm trò lẳng lơ và đáng yêu. Nhưng cô đã dám rời bỏ quê hương và đến Bắc Kinh để kiếm sống.
Nơi họ sống là một ngôi nhà nhỏ tồi tàn, nơi có nhiều người chen chúc trong một căn phòng. Thức ăn họ ăn là những suất ăn đóng hộp có giá vài đô la mỗi suất. Họ ước một ngày có thể ăn được như 2 ngày. Bất chấp hoàn cảnh như vậy, cô vẫn nghiến răng, bước từng bước một và cuối cùng đã trở thành một nữ diễn viên nổi tiếng như ngày hôm nay. Hãy lấy việc quay phim A Princess Aren làm ví dụ. Chúng tôi cố gắng tiết kiệm thời gian ngủ nhiều nhất có thể mỗi ngày, ước gì có thể chia 24 giờ thành 48 giờ. Chấn thương lưng của cô tái phát và cô đau đớn đến mức toát mồ hôi lạnh, nhưng cô không nói một lời. Nhìn vào toàn bộ ngành giải trí, thực sự rất ít người có thể so sánh với tinh thần làm việc chăm chỉ của cô ấy. Nói về cuộc hôn nhân của cô với Phùng Thiệu Phong, cũng rất buồn. Một người là ngôi sao bình dân không có xuất thân để có chỗ đứng trong ngành giải trí, người còn lại là một thanh niên giàu có, sinh ra đã ngậm thì bạc. Người ta nói rằng gia đình ông điều hành một nhà máy dệt và có xuất thân rất giàu có. Có lẽ anh ấy bước vào ngành giải trí chỉ để vui thôi. Ngay từ đầu, hai người này đã mang đến cho mọi người cảm giác rằng họ không cùng một thế giới. Tôi vẫn nhớ Triệu Lệ Dĩnh vừa mới sinh con và vẫn đang ở trong phòng cấp cứu. Tham vọng này quả thực quá cao. Hậu quả là vào ngày 23 tháng 4 năm 2021, cả hai bất ngờ tuyên bố ly hôn và cuộc hôn nhân chỉ kéo dài 4 năm này đã kết thúc một cách đột ngột. Điều thậm chí còn gây sốc hơn là khi họ ly hôn, gia đình Phùng rất giàu có và có nhiều tài sản đến mức không thể đếm xuể, nhưng Triệu Lệ Dĩnh chỉ lấy đi 2 ngôi nhà và quyền thăm nuôi con. Trong mắt nhiều người, việc này đơn giản chỉ là ị ra khỏi đó. Internet đang náo loạn, nhiều người lên tiếng bênh vực cô, cho rằng cô thực sự đang ở thế bất lợi. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh lại chẳng hề để tâm đến những chuyện này. Sau khi ly hôn, cô dành toàn bộ sức lực cho sự nghiệp. Gió thổi ở Pinellia, du hành cùng Phượng Hoàng, điều 20. Liên tiếp thành công đã củng cố hoàn toàn vị trí nữ hoàng rating của cô. Phí chứng thực cũng tăng theo, từ $10 trước khi ly hôn lên hơn $30. Giá trị tài sản ròng của ông đã tăng lên nhiều lần, vượt quá 4,2 tỷ đô la. Tốc độ này giống như đang lái tên lửa vậy. Điều đáng ngưỡng mộ hơn nữa là để vào vai Hoa Hướng Dương tốt. Cô đã thực sự đến những vùng quê xa xôi, sinh sống, ăn uống cùng người nông dân và trải nghiệm cuộc sống. Để có thể hoàn thành tốt vai diễn, cô đã nỗ lực giảm. Vì sự chuyên nghiệp của cô, ngay cả Học viện Hí kịch Trung ương cũng coi cô là một trường hợp truyền cảm hứng. Ngoài ra, bà còn âm thầm làm nhiều công tác từ thiện và xây dựng 127 trường tiểu học mang tên mình. Nói cho tôi biết, cô gái này có thực sự tuyệt vời không? Nhìn lại Phùng Thiệu Phong. Anh dường như là một người khác sau khi ly hôn. Trước đây, anh là một cậu chủ không màng đến bất cứ việc gì trong nhà và luôn nghe lời mẹ trong mọi việc. Khi Triệu Lệ Dĩnh bận rộn quay phim, cô sẽ ở nhà chơi game và thoải mái thư giãn. Nhưng sau khi ly hôn, anh ấy dường như đã trưởng thành hơn rất nhiều và bắt đầu chủ động gánh vác trách nhiệm chăm sóc con cái. Vào dịp Tết Nguyên đán năm 2024, có người đã chụp ảnh anh và Triệu Lệ Dĩnh đưa con đi chơi. Gia đình ba người này vừa nói chuyện vừa cười, trông như thể họ chưa có anh lại vướng vào những bê bối mới, nhưng mối quan hệ của anh với Triệu Lệ Dĩnh dường như không bị ảnh hưởng. Vào ngày công chiếu phim Hoa Hướng Dương, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện khi đang bế con trai. Toàn thể khán giả đều vỗ tay nhiệt liệt. Phùng Thiệu Phong cũng im lặng đứng ở một bên, nhìn hai mẹ con. Bạn có nghĩ rằng hai người này đã bước vào một thế giới mới của cuộc sống sau khi ly hôn không? Có người nói rằng thành công của Triệu Lệ Dĩnh có thể được coi là sách giáo khoa dành cho phụ nữ ly hôn. Tôi nghĩ là không có gì sai với điều này. Ly hôn không phải là kết thúc của cuộc sống mà là sự khởi đầu mới. Cô ấy đã dùng hành động của mình để chứng minh với mọi người rằng phụ nữ có thể sống một cuộc sống tuyệt vời mà không cần dựa dẫm vào đàn ông và có thể tạo ra thế giới của riêng mình. Tất nhiên, sự thay đổi của Phùng Thiệu Phong cũng đã bé ngoan của mẹ không biết gì trở thành một người cha tốt và có trách nhiệm.
anh cũng đang nỗ lực để trưởng thành. Có lẽ đây chính là tình yêu trưởng thành. Ngay cả khi chúng ta không thể nắm tay nhau đi đến cuối con đường, chúng ta vẫn có thể tôn trọng nhau và chia sẻ trách nhiệm với con cái. Còn bộ phim Hoa Hướng Dương, cá nhân tôi nghĩ nó chắc chắn sẽ gây được tiếng vang lớn.